Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi Trần Bình An bước vào cánh cổng thì hắn cũng trở về hiện tại. Ngay khi trở lại với thế giới thực, sau khi kiếm tỷ rời đi, Lão Tú Tài mới chính thức giới thiệu bản thân với Trần Bình An và Lý Bảo Bình. Lão nói: Trần Bình An, Lý Bảo Bình, các ngươi đã biết ta chính là tiên sinh của Tề Tĩnh Xuân, còn về Thôi Sàm, hắn từng là đệ tử đầu tiên của ta, cũng chính là đại sư huynh của Tề Tĩnh Xuân. Thuở đó, vì ta quá mải mê nghiên cứu học vấn nên việc dạy Tề Tĩnh Xuân đọc sách, đánh cờ hầu hết đều do đại đệ tử Thôi Sàm thay ta truyền thụ. Có thể nói, Thôi Sàm vừa là huynh vừa là thầy của Tề Tĩnh Xuân. Lão thở dài, ánh mắt đượm vẻ u buồn nói: Thế nhưng sau này, Thôi Sàm đã phản bội sư môn, gây ra đủ chuyện khi sư diệt tổ. Thậm chí, trong biến cố khiến Tề Tĩnh Xuân phải vẫn lạc tại Ly Châu Động Thiên, Thôi Sàm chính là một trong những kẻ đứng sau bày ra ván cờ sinh tử đó. Nếu nói hắn là hung thủ hại sư đệ mình phải vong mạng thì cũng không hề quá đáng chút nào. Còn về Mạ Chiêm, một trong những đệ tử ký danh của ta, cũng không khác là bao. Tuy Mạ Chiêm không phải kẻ cầm trịch ván cờ, nhưng hắn lại là một nước cờ sai lầm, một kẻ tiếp tay then chốt cho những âm mưu phía sau màn. Trước khi ta đến tiểu trấn quê hương các ngươi, cái thân xác thiếu niên này chỉ là nơi Thôi Sàm tạm thời trú ngụ. Thôi Sàm thật sự chính là vị quốc sư của Đại Ly Vương triều kia, là một lão già có tuổi tác, chẳng kém gì ta đâu. Nghe đến đây, Lý Bảo Bình vô cùng căm hận, nàng đã rút con dấu ra, lần này nhất định phải gõ cho đầu thiếu niên Thôi Đông Sơn nở hoa đầy đầu, cũng không dừng tay. Còn về phía Trần Bình An, trong mắt hắn bây giờ đang tràn đầy ánh sáng tàn nhẫn, nếu không có Lão Tú Tài ngồi đây thì giây tiếp theo chính là thời điểm thiếu niên Thôi Sàm vong mạng. Trong lúc Thôi Sàm đang thầm nghĩ, thôi xong, quả này xong đời ở đây rồi, thì Lão Tú Tài bình tĩnh nhìn về phía Trần Bình An rồi ôn tồn hỏi: Có một chuyện ta muốn thương lượng trước với ngươi, nếu ngươi đồng ý thì ta mới làm. Ta muốn dẫn ra một đoạn quang âm trường hà từ ký ức của ngươi để làm phần mở đầu cho cuộc trò chuyện tối nay, ngươi có nguyện ý không? Yên tâm, việc này sẽ không chạm sâu vào những bí mật của ngươi đâu. Trần Bình An gật đầu đáp: Được ạ. Lão Tú Tài xoay một bàn tay về phía Trần Bình An đang ngồi đối diện, lão khẽ xoay cổ tay và vén tay áo lên. Rất nhanh sau đó, xung quanh Trần Bình An bắt đầu xuất hiện từng sợi sương mù lờ mờ, chúng chậm rãi trôi về phía lòng bàn tay lão nhân, rồi tụ lại thành một quả cầu nước màu xanh lục trong suốt, lấp lánh như ngọc. Lão nhân lập bàn tay lại, hướng lòng bàn tay xuống dưới và nhẹ nhàng xoa một vòng trên quả cầu nước. Những dòng nước ấy lập tức chảy xuống mặt bàn gỗ, hiện lên từng bức hình ảnh sống động và chân thực vô cùng. Lý Bảo Bình trợn tròn mắt kinh ngạc, cô bé vội vàng cúi rạp xuống mặt bàn để nhìn cho kỹ, rồi reo lên: Oa, tiểu sư thúc nhìn kìa, đây chính là đoạn đường núi mà chúng ta gặp nữ quỷ mặc áo cưới này, còn có cả ta nữa kìa, ha ha, quả nhiên là dương sách nhỏ của ta là xinh đẹp nhất, trông xịn hơn hẳn của Lâm Thủ Nhất và Lý Huệ. Nhìn hai tên kia cộng dương sách trông thật là cù lần. Sau đó, Văn Thành lấy sự kiện áo cưới nữ quỷ để mà làm dẫn chứng cho học thuyết trình tự của ông. Đến cuối cùng, khi mà Thôi Sàm và Lý Bảo Bình đang lâm vào trầm tư suy nghĩ về những gì Văn Thành nói, thì chỉ còn lại Trần Bình An và Văn Thành ngồi đối diện nhau. Lão nhân nghiêng mình về phía trước, lấy bầu rượu ra nhấp một ngụm rồi mỉm cười hỏi: Trần Bình An, ngươi thấy thế nào? Có nguyện ý làm đệ tử của ta, dựa theo sự sắp xếp của Tề Tĩnh Xuân không? Trần Bình An lộ ra vẻ mặt muốn nói lại thôi. Lão nhân thấy vậy, lão vẫn giữ nụ cười hiền hòa, gần gũi, lặp lại lời khích lệ: Cứ nói những gì ngươi nghĩ, không cần bận tâm đúng sai, ở đây không có người ngoài. Thiếu niên hít một hơi thật sâu, thẳng lưng, hai nắm đấm chống lên đầu gối, nghiêm túc nói: Bởi vì ta chưa thực sự được đọc sách tử tế, nên cái gọi là trình tự mà lão tiên sinh nói, ta không thể lĩnh hội được hết tinh túy trong đó. Lão nhân mỉm cười: Tiếp tục đi, cứ mạnh dạn mà nói, ta cả đời này đã gặp qua những kẻ xấu xa nhất, những chuyện tồi tệ nhất trên đời này rồi, tính tình đã được rèn giũa tốt lắm, không dễ giận đâu. Trần Bình An tiếp tục: Lúc này lão tiên sinh nói rất nhiều, ta vẫn luôn nghiêm túc lắng nghe, sau khi suy nghĩ kỹ, ta thấy có những điều rất có đạo lý, ví dụ như chuyện đáng hận và đáng thương, ta thấy rất đúng, trình tự không thể sai lệch. Thế nên lúc đó, ta đã muốn nói rằng, nữ quỷ mặc áo cưới kia, lúc đó ta đã rất muốn ra tay hạ sát nàng, hiện tại lại càng muốn lấy mạng nàng, và sau này nhất định sẽ tiễn nàng ta xuống địa ngục. Ta muốn nói thẳng với nàng ta rằng, dù bản thân ngươi có chịu uất ức lớn đến đâu, đó cũng không phải là lý do để ngươi chuyển giao đau khổ lên đầu những người vô tội. Ngươi có chỗ đáng thương, nhưng ngươi nhất định phải biến mất khỏi thế giới này. Cậu thiếu niên hẻm Nê Bình vốn luôn mang lại cảm giác ôn hòa, nhưng ngay giờ phút này, nhuệ khí lại sắc sảo vô cùng. Trần Bình An càng nói giọng càng kiên định: Nhưng đối với những việc mà ta nghĩ không rõ ràng, thậm chí là những chuyện xa vời mà cả đời này ta cũng không nghĩ tới, ta sẽ không nhận lấy chúng. Bởi vì nếu ngay cả bản thân ta cũng thấy mình làm không được, thì tại sao lại phải hứa với người khác? Chỉ vì cảm thấy ngại thôi sao? Vì sợ không đáp ứng sẽ khiến người khác thất vọng sao? Câu trả lời của ta rất đơn giản, đó là nếu ngươi không có lòng tin sẽ thực hiện lời hứa của mình, bản thân lại cứ hứa để rồi sau này làm không xong, thì chẳng phải sẽ chỉ khiến người ta càng thêm thất vọng đúng không? Sau đó, Trần Bình An nhìn thẳng vào lão nhân rồi nói tiếp: Cho dù là Tề tiên sinh muốn ta làm, nhưng nếu ta thấy mình không gánh vác nổi, ta vẫn sẽ không đồng ý. Giống như có những việc, sau khi cân nhắc kỹ, ta thấy nó sai, thì dù có kẻ cầm đao, kề cổ, ta vẫn sẽ nói cho hắn biết rằng hắn đã sai, bất kể hắn là ai đi chăng nữa. Cuối cùng, Trần Bình An kết luận:
Ta vốn không phải loại người có thể làm những việc ví dụ như là phát dương quang đại một môn học vấn hoặc là tư tưởng. Mục đích ta học chữ chỉ là một chuyện rất đơn giản, chẳng hạn như để ta có thể tự viết câu đối Tết, dán trước cửa nhà, để sau này có thể tự viết văn bia cho cha mẹ mình, và cùng lắm là đọc để hiểu thêm một chút đạo lý làm người mà thôi, tuyệt đối không có ý nghĩa cao xa gì khác. Cho nên, lão tiên sinh, ta không thể làm đệ tử của ngài được. Đối với câu trả lời ngoài dự liệu nhưng lại hợp với thái độ làm người từ trước đến nay của Trần Bình An, lão nhân vẫn giữ vẻ mặt ôn hòa. Lão hỏi tiếp, đây là suy nghĩ hiện tại của ngươi đúng không? Vậy nếu sau này ngươi nhận ra những gì mình nghĩ trước kia là sai, liệu ngươi có thay đổi ý định, quay lại cầu xin ta thu nhận ngươi làm đệ tử không? Trần Bình An không chút do dự mà đáp, đương nhiên là có, nhưng nếu đến lúc đó tiên sinh không còn muốn thu nhận ta làm học trò nữa, ta cũng sẽ không cưỡng cầu. Hối hận thì đại khái là sẽ có, nhưng chắc chắn không phải là quá hối hận. Lão nhân lộ vẻ mặt kỳ quái, trêu chọc, ta đường đường là văn thánh, từng là một trong số ít những thánh nhân có vị trí cao nhất trong Văn Miếu Nho gia. Nay ta muốn thu nhận ngươi làm bế môn đệ tử, đây là phúc khí lớn biết bao nhiêu, là đại cơ duyên từ trên trời rơi xuống đầu ngươi đó. Chẳng lẽ ngươi không nên tranh thủ vơ lấy ngay, bỏ vào túi cho chắc ăn sao? Vạn nhất sau này có xảy ra chuyện gì, dù sao cũng có tiên sinh nhà mình đứng ra gánh vác phía trước, ngươi còn sợ cái gì chứ? Nhìn thế nào thì đây cũng là chuyện trăm lợi mà không có một hại. Trần Bình An đột nhiên thốt ra một câu, có những việc nếu trái với lương tâm thì một bước ta cũng không muốn bước ra. Lão nhân bùi ngùi thở dài, trong lòng đầy cảm thán, đã là thời cơ chưa tới, ta cũng không ép buộc ngươi nữa. Trần Bình An suy nghĩ rất lâu, cuối cùng thiếu niên này cũng lấy hết can đảm để hỏi, Văn Thánh lão gia, ngài có đang giận ta không? Lão nhân nghe xong thì bật cười, ngươi đang nói đến chuyện ngươi từ chối làm bế môn đệ tử của ta sao? Không có đâu, ta không hề tức giận, thất vọng thì quả thật có một chút, nhưng ngẫm lại thì thế này ngược lại lại rất tốt. Ý nguyện ban đầu của Tề Tịnh Xuân hay ngay cả việc A Lương đồng hành cùng ngươi trong khoảng thời gian sau đó, mục đích của cả hai người vốn không phải là nhất định phải ép ngươi trở thành đệ tử của ta, hoặc là phải gánh vác trách nhiệm gì đó to tát. Ngay cả chuyện lần trước ta âm thầm lấy đi cây châm ngọc của ngươi, nói cho cùng thì... Nói đến đây, lão nhân làm một động tác tay như đang vạch rõ một ranh giới rồi nói tiếp, tất cả là để ngươi, Trần Bình An, mãi mãi chỉ là Trần Bình An mà thôi, không có quá nhiều ràng buộc hay hệ lụy. Ngươi chỉ đơn giản là cậu thiếu niên họ Trần tên Bình An ở hẻm Nê Bình thuộc Ly Châu Động Thiên, và ngươi là người đang gánh vác trách nhiệm đưa bọn nhỏ như Lý Bảo Bình đi xa cầu học, chỉ đơn giản như vậy thôi. Lão nhân cười hóm hỉnh nói tiếp, cái tên bại hoại cà lơ phất phơ A Lương kia hiếm khi nghiêm túc được một lần để mà giúp ngươi ngăn chặn những phiền phức từ vương triều Đại Ly, không để những gánh nặng thế tục đè lên vai ngươi và bọn trẻ. Trước đó, Tề Tĩnh Xuân cũng đã làm hết sức mình để đám gia hỏa ở phía trên kia. Lão tú tài đang nhắc đến những kẻ lên tiếng khi Trần Bình An bước lên lang kiều ở phần 1, không thể nhúng tay vào cuộc đời được. Chỉ có điều, sự xuất hiện của ta đã vô tình khiến vị thần tiên tỷ tỷ tính tình tốt bụng của ngươi phải lộ diện, gây ra một chút phiền phức nhỏ. Nhưng ngươi đừng sợ, lão già này tuy chỉ còn có mấy lạng xương, nhưng chút bản lĩnh bảo vệ các ngươi thì vẫn còn. Ta tuyệt đối sẽ không để các ngươi gặp thêm rắc rối đâu. Đi giảng đạo lý với đám người đọc sách ấy mà, đó là sở trường của ta rồi. Cuối cùng, lão nhân vỗ vai thiếu niên, chân thành căn dặn, sau này cứ yên tâm mà lên đường cầu học đi. Có những lời này của lão tú tài thì đây cũng là thời điểm toàn bộ phong ba trên hành trình cầu học chính thức kết thúc. Phan Thánh rời đi, thiếu niên Thôi Sàm được ông giao phó lại cho Trần Bình An dạy dỗ, còn Thôi Sàm thì lại báo cáo toàn bộ lai lịch của hai người Vu Lộc và Tạ Tạ cho tiên sinh mới của mình. Trần Bình An sau khi biết được Vu Lộc là một võ phu 6 cảnh, còn Tạ Tạ là một thiên tài tu luyện của đại môn phái lớn nhất Lô Thị Vương triều, thì đã yên tâm bàn giao lại một phần công việc chăm sóc đám trẻ cho hai người. Thế là một đoàn 7 người an ổn rời khỏi Hoàng Đình Quốc, và ngay khi đi đến quan ải của Đại Tùy thì đã được long trọng tiếp đón và được đại quân hộ tống đến kinh thành của Đại Tùy, cũng chính là nơi mà Sơn Nhai Thư viện đang tọa lạc. Hành trình cầu học chính thức kết thúc tại đây. Điều gì đang chờ đợi Trần Bình An trên đường trở về, và những tháng ngày của đám Lý Bảo Bình tại Sơn Nhai Thư viện khi không có tiểu sư thúc bảo vệ sẽ ra sao? Hẹn gặp lại các bạn trong tập 16.